Xin kính chào quý vị, tôi là Thu Hằng và quý vị đang theo dõi bản tin nhận định thị trường tôm của Vasep. Số phát hành tháng 3 năm 2024, chúng tôi sẽ trao đổi với bà Kim Thu, chuyên gia về thị trường tôm. Chủ đề buổi trao đổi ngày hôm nay là thị trường Trung Quốc và Mỹ thể hiện sức hút trong 2 tháng đầu năm. Vâng, thưa bà Kim Thu, tháng đầu tiên của năm 2024 xuất khẩu tôm tăng trưởng khá mạnh. Vậy bước sang tháng 2, con số này tăng trưởng có còn được duy trì không? Và tình hình xuất khẩu tôm trong 2 tháng đầu năm nay như thế nào ạ? Xuất khẩu tôm trong tháng 2 năm nay không giữ được đà tăng trưởng dương như tháng 1 vì trùng với kỳ nghỉ Tết Nguyên đán kéo dài khoảng 1 tuần. Xuất khẩu tôm trong tháng 2 giảm 11%, đạt 173 triệu đô la. Tuy nhiên, lũy kế 2 tháng đầu năm nay, xuất khẩu tôm vẫn ghi nhận tăng trưởng dương 24% so với cùng kỳ năm ngoái, đạt 415 triệu đô la. Kết quả này cũng là nỗ lực của các doanh nghiệp xuất khẩu tôm của Việt Nam trong bối cảnh ngành tôm còn đang phải đối mặt với rất nhiều thách thức. Vâng, thưa bà, còn về tình hình giá tôm nguyên liệu và giá tôm xuất khẩu trong 2 tháng đầu năm nay thì sao ạ? Giá tôm chân trắng và tôm sú nguyên liệu của Việt Nam kể từ tháng 1 năm nay có xu hướng tăng dần, mặc dù vẫn chưa phục hồi trở lại mức giá của cùng kỳ năm ngoái. Trong tháng đầu năm nay, giá trung bình xuất khẩu tôm Việt Nam sang Mỹ, Anh, Hàn Quốc ghi nhận tăng, trong khi giá xuất khẩu sang Trung Quốc, EU, Nhật Bản ghi nhận giảm. Ví dụ như là giá phốt trung bình xuất khẩu tôm Việt Nam sang Mỹ sau khi chạm đáy vào tháng 11 năm 2023 với khoảng 9,5 đô la 1 kg thì đã có xu hướng tăng trong những tháng đầu năm nay lên khoảng 10 đô la 1 kg. Vâng, theo bà, xuất khẩu tôm 2 tháng đầu năm nay thì những thị trường nào có kết quả khả quan và có những tín hiệu tích cực cho cả năm nay ạ? Trong số các thị trường nhập khẩu tôm chính của Việt Nam 2 tháng đầu năm nay, có 2 thị trường ghi nhận kết quả xuất khẩu tích cực hơn cả, đó là thị trường Trung Quốc và thị trường Mỹ. Đối với thị trường Trung Quốc và Hồng Kông, đây là thị trường duy nhất ghi nhận tăng trưởng dương trong tháng 2 năm nay. Lũy kế 2 tháng đầu năm nay, xuất khẩu tôm sang thị trường này ghi nhận tăng trưởng 3 con số 143%, đạt hơn 81 triệu đô la. Trong đó có mặt hàng tôm hùm xuất khẩu sang thị trường này là ghi nhận tăng trưởng mạnh. Nhu cầu nhập khẩu tôm Việt Nam sang Trung Quốc trong 2 tháng đầu năm nay khá cao. Tháng đầu tiên của năm nay, Trung Quốc tăng mạnh nhập khẩu tôm để đáp ứng nhu cầu Tết Nguyên đán. Bên cạnh đó, Trung Quốc giảm nhập khẩu từ Ecuador, nguồn cung tôm lớn nhất của Trung Quốc, nên thị trường này tăng cường nhập khẩu từ Việt Nam. Trên thị trường Trung Quốc, tôm Việt Nam phải cạnh tranh về giá so với các nguồn cung đối thủ. Tuy nhiên, nhiều nhà mua hàng ở Trung Quốc đánh giá tôm Việt Nam có chất lượng cao hơn Ecuador, Ấn Độ nên đã chấp nhận mức giá cao hơn này. Doanh nghiệp Việt Nam cũng có chiến lược tập trung bán vào Trung Quốc những mặt hàng tôm mà các nước cung ứng tôm khác không thể đáp ứng. Xuất khẩu tôm Việt Nam sang Trung Quốc dự kiến vẫn tăng trưởng tốt trong nửa đầu năm nay. Đối với thị trường Mỹ, lũy kế 2 tháng đầu năm, xuất khẩu tôm sang thị trường này đạt 72 triệu đô la, tăng 26%. Chuyên gia nhận định doanh số bán thủy sản tươi sống và đông lạnh của Mỹ dự báo sẽ ổn định trong năm 2024 sau khi gặp nhiều khó khăn trong năm 2023 do lạm phát, người dân thắt chặt chi tiêu. So với một số nguồn cung tôm chính tại Mỹ là Ấn Độ, Ecuador, Trung Quốc thì Việt Nam được đánh giá là có triển vọng hơn, nhất là khi quan hệ ngoại giao Việt Nam-Mỹ đang ngày càng trở nên tốt đẹp, mở ra nhiều cơ hội cho hàng hóa Việt Nam sang Mỹ. Triển lãm thủy sản Bắc Mỹ năm nay diễn ra từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 3, có sự tham gia của nhiều doanh nghiệp xuất khẩu tôm lớn sang Mỹ, cũng hứa hẹn nhiều triển vọng cho xuất khẩu tôm sang thị trường này. Vâng, vậy bà có nhận định như thế nào về tình hình xuất khẩu tôm trong thời gian tới, thưa bà? Các khó khăn, thách thức cho ngành tôm vẫn còn hiện hữu như là dịch bệnh trên tôm nuôi vẫn rất là đáng lo ngại. Nhu cầu thị trường thì vẫn yếu và chưa có sự phục hồi rõ nét như thị trường EU, Nhật Bản, Hàn Quốc. Ngành tôm thì đang xác định tập trung cho khâu nuôi để nâng sức cạnh tranh và đẩy mạnh sản xuất hàng giá trị gia tăng. Cùng với sự sát cánh của chính phủ, các bộ ngành, thì xuất khẩu tôm Việt Nam hy vọng sẽ sớm trở lại đường đua tăng trưởng trong năm nay. Vâng, xin được trân trọng cảm ơn bà với những thông tin và chia sẻ thú vị về chủ đề ngày hôm nay.
Xin chào MC, hôm nay rất vui khi được chia sẻ một số thông tin về ngành tôm Việt Nam. Trong 2 tháng đầu năm nay thì xuất khẩu tôm mặc dù là tăng trưởng. Buồn cười. Xin chào MC, hôm nay rất vui khi được chia sẻ thông tin về ngành tôm với MC. 2 tháng đầu năm nay xuất khẩu tôm mặc dù ghi nhận kết quả tăng trưởng nhưng mà cũng vẫn còn rất nhiều những thách thức phía trước. Nhưng các doanh nghiệp tôm của Việt Nam cũng đã rất là nỗ lực và cũng đã đạt được cái kết quả hết sức là khả quan. Được rồi.